Rồi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài Win từ đầu đến cuối. Cái dụng cụ các bạn cần là một cây máy tính đang chạy bình thường. Tiếp theo là một cái USB tạm bút, các bạn download toàn bộ đường link. Còn bản Win thì các bạn vui lòng google.com, nó sẽ không mất phí. Vì vậy là các bạn đầu tiên là các bạn vào BIOS của từng cái hãng main thì nó có những cái phím đặc trưng. Ví dụ như F10, F12 hoặc là Escape hoặc là F1 thì tùy từng cái mã main. Đó, ở đây nó hiện lên đó là các bạn cần chọn cái gì để khởi động máy tính. Bởi đó thì nếu các bạn có USB là Kingston thì bạn chọn Kingston, ấn xuống và Enter là chúng ta sẽ khởi động từ USB. Những cái này thì là của USB boot, các bạn tự tạo. Cái này các bạn cũng google.com, nó không tính tiền các bạn. Các bạn cứ làm theo những bước chuột của mình là ok. Các bạn vào chia ổ cứng, vì đây là ổ cứng mới. Ổ chia rồi tương đương với điều kiện là cây máy tính các bạn đang sử dụng và các bạn cài lại Win. Còn ổ chưa chia thì tương đương với điều kiện là cây máy tính của bạn mới đét, cái ổ cứng các bạn mua mới từ nhà mình. Các bạn làm theo những bước ở chuột. Dung lượng ở ổ C thì tùy theo các bạn muốn đặt bao nhiêu đặt. Ví dụ bây giờ ít các bạn chia 2 ổ. Nếu ổ cứng là 250 các bạn để 120 là ok. Đến bây giờ là bước quan trọng nhất, các bạn tìm về nơi các bạn chứa bản gót, sau đó các bạn kéo nó vào là ok. Vì vậy trước khi cài Win các bạn cần có một bản gót, bất kể cái nào 32, 64, 7, 10, 8 đều ok hết. Các bản Win trên mạng thường đặt password là lâu2.vn, các bạn cứ gõ đấy nó ra. Đó, bây giờ việc của chúng ta là đợi một chút. Sau khi nó chạy được 100%, sau đó chúng ta Enter là chúng ta đã cài xong một bản Win rất đơn giản. Video 100% quay máy điện thoại, không qua thủ thuật. Ok, sau khi hiện ở phím này chúng ta sẽ ấn vào Gtest Computer. Hãy xem đây, hãy xem tổng vệ cho tôi đây. Ở những cái bước này thì Windows của các bạn khi đang cài đặt sẽ tự động chạy, vì vậy chúng ta không phải làm bất kể một thao tác gì, chỉ quan trực làm chờ đợi vào Win và sử dụng. Khi mà đã vào được đến như này thì việc của còn lại chúng ta là chạy auto driver thì mọi cái sẽ là thành ok. Cái này thì không khó và tôi đã làm video hướng dẫn các bạn rồi. Vậy là cái bước cài Win nó rất đơn giản, không có gì phức tạp cả. Các bạn có thể tự động cài mà đỡ phải mất khoảng 100 đến 150 nghìn. Tất nhiên các bạn bảo cài Win nó đắt, nhưng thực sự với tôi 150 nghìn là rẻ, vì họ đã bỏ thời gian ra gần đến bạc trắng tắc mới nghiên cứu được cách cài Win cho các bạn. Chúng ta chạy cứ tự động auto như này là vậy là đã xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Tôi sẽ hy sinh cả một VIP của tôi và tôi sẽ úp toàn bộ cái bản Win lên cho các bạn. Các bạn chỉ cần đợi ăn trực làm chờ đao về là ok. Thì các bạn đợi một thời gian nữa. Ở ngay dưới link video này tôi sẽ úp tất cả những cái auto driver lên cho các bạn. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cài Win và không mất tiền cho thợ.